hơn, qua đó tạo một giữa các tộc người. Thank you again for this incredible opportunity. On behalf of Blue Origin, một lần nữa xin cảm ơn vì cơ hội tuyệt vời này. Thay mặt Blue Origin, tôi muốn gửi lời cảm ơn chân thành đến NASA. Chúng tôi rất vinh dự và tự hào khi được tham gia vào sứ mệnh tuyệt vời này. Tôi tự hào và hãnh diện về đội ngũ nhân sự tài năng của mình. Tuy nhiên, đây mới là bước đầu tiên. Chúng tôi còn